Phim mới của Triệu Lệ Dĩnh sắp phát sóng, 3 diễn viên nam chính đều rất đẹp trai và dàn diễn viên rất nổi tiếng. Lần này, Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa thu hút sự chú ý của khán giả với bộ phim mới Y Thế Gian. Từ kỹ năng diễn xuất tuyệt vời cho đến phản ứng táo bạo của cô trước những tin đồn bên ngoài về hành vi của nữ hoàng, màn trình diễn lần này của cô giống như một màn trình diễn tuyệt vời. Vừa đáng kinh ngạc vừa đáng suy ngẫm. Việc tạo ra nhân vật của cô một lần nữa mang đến cho chúng ta những bất ngờ và thử thách khác nhau. Lúc đó, chúng ta dường như thấy cô ấy thoải mái và tự do biểu diễn trên màn ảnh, giống như Triệu Lệ Dĩnh trước đây, một lần nữa đáp ứng được kỳ vọng và phá vỡ định kiến của thế giới bên ngoài. Ngay khi chương trình được phát sóng, nó đã tràn ngập những câu chuyện cười, với những khoảnh khắc hài hước và cả những tình tiết bất ngờ. Vào đầu bộ phim, tâm điểm chú ý của dư luận, nhưng cô không hề né tránh. Thay vào đó, cô đã phản ứng mạnh mẽ và đứng lên đối đầu với những tin đồn mà không hề do dự. Sự thẳng thắn và bộc trực này chắc chắn đã khiến cư dân mạng thích thú, họ gọi cô là nữ hoàng. Hành động của cô có thể khiến nhiều người thấy được sự tự tin và lòng dũng cảm mà phụ nữ nên có. Cũng như lòng dũng cảm để bảo vệ quyền cá nhân của họ nơi công cộng và bảo vệ sự riêng tư của họ. Đây chẳng phải là lòng dũng cảm thu nhỏ của nhiều phụ nữ trong xã hội ngày nay sao? Khi đối mặt với bất công và áp bức, hãy dám lên tiếng và dám đấu tranh, có lẽ đây chính là sức mạnh chân chính nhất. Nói về dàn diễn viên của In The Work, dù là Chu Diệt Vi hay Trương Diệt Sơn, sự tham gia của từng diễn viên đều góp phần tăng thêm sức nặng cho bộ phim. Kỹ năng đối thoại sâu sắc và ngôn ngữ cơ thể dễ nhận. Trương Nhất Sơn, với phong thái dân dã độc đáo của mình, đã thể hiện nhân vật một cách sống động và tràn đầy sức sống. Sự tận tụy và làm việc chăm chỉ của từng diễn viên làm cho bộ phim này có sức hút không thể phủ nhận. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh giống như một cuốn tiểu thuyết tinh tế. Mỗi lần biến hóa đều vô cùng tuyệt vời. Từ một cô gái dễ thương trong phim cổ trang đến một người phụ nữ quyết đoán trong những chủ đề hiện thực, cô ấy kể một câu chuyện khác nhau với mỗi vai diễn. Phá vỡ khuôn khổ trước đó. Trong lý tưởng soi sáng Trung Hoa, cô vào vai bí thư đảng ủy làng Lôi Cẩm Vũ, người cúi xuống đào đất. Những đường nét cơ bắp trên cánh tay cô và mùi đất khiến khán giả có cảm giác như đang nhìn thấy một người phụ nữ bình thường sống giữa đất trời. Diễn xuất của cô ấy dường như không bao giờ bị gò bó. Và các chi tiết trong từng cảnh quay khiến mọi người cảm nhận được sự phù hợp. Sự đột phá của cô không chỉ thể hiện ở việc lựa chọn vai diễn mà còn ở những nỗ lực mà cô dành cho các vai diễn. Để vào vai một tù nhân được thả trong cây hoa hướng dương, cô đã đích thân trải nghiệm cuộc sống không trang điểm và học ngôn ngữ ký hiệu. Khi quay Gầy Gió Mùa Hè, cô thậm chí còn tăng 10 pound để che đi nếp nhăn. Chỉ để thể hiện hình ảnh nhân vật một cách chân thực hơn. Đúng như đạo diễn đã nói, cô ấy đã trở thành nhân vật 1 tháng trước khi bộ phim bắt đầu quay. Nỗ lực vụng về nhưng thiết thực này là một trong những bí quyết thành công của bà. Tuy nhiên, sự nghiệp diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Giống như nhân vật Minh Lan mà cô thủ vai trong Người Biết Rõ Số Mệnh, cô khiêm nhường, phục tùng và dịu dàng, nhưng trong một số cảnh phim buồn tẻ về mặt cảm xúc trong huyền thoại Phượng Hoàng, cô bị chỉ trích là có đôi mắt vô hồn. Sự diễn xuất của cô, giống như sự trưởng thành và thử thách mà mọi diễn viên sẽ trải qua. Đồng thời, khả năng diễn xuất của Trương Nhất Sơn cũng là một huyền thoại không ngừng thay đổi. Từ một ngôi sao nhí cho đến một diễn viên trưởng thành ngày nay. Hành trình diễn xuất của anh ấy đầy những thăng trầm và thử thách. Trong Yu Yui, anh vào vai một cảnh sát chìm đầy mâu thuẫn và đấu tranh một cách sống động. Kiểu công lý tàn bạo và đấu tranh nội tâm đó gần như cho thấy sự hòa nhập sâu sắc của anh với vai diễn. Hãy nhìn chàng trai Bắc Kinh trong Ghê Tăng thiếu niên. Tính bướng bỉnh và tinh nghịch của anh hoàn toàn phù hợp với tính khí của nhân vật. Trong bộ phim mới Thế Gian, diễn xuất của Trương Nhất Sơn chắc chắn là một bước đột phá. Tính khí khi bên ngoài thô ráp, bên trong dịu dàng của ông được thể hiện đầy đủ trong vở kịch,
cho mọi người thấy được sự đa dạng và chiều sâu của ông với tư năng diễn xuất của Chu Diệt Vĩ vừa có sức mạnh của một diễn viên kịch, vừa bị chỉ trích là quá y khoa trương. Tuy nhiên, cách diễn đạt bằng lời thoại và sử dụng ngôn ngữ cơ thể chính xác khiến mỗi nhân vật đều có sức quyến rũ riêng. Trong The Blade of the Assassin, câu nói ngươi phải trả nhiều hơn của hắn vừa phù phiếm vừa tàn nhẫn, thể hiện rõ nhất sự phức tạp của nhân vật. Với vai trò là trung đoàn trưởng trong thành lập quân đội, ông đã mang đến cho khán giả cảm giác áp bức mạnh mẽ với câu thoại sâu sắc các người không hiểu sao. Sự tận tụy và chú ý đến từng chi tiết của Chu Nghĩa Vệ khiến anh trở thành một diễn viên gây nhiều tranh cãi nhưng không thể bỏ qua. In Phan, người đã chuyển đổi từ vũ công sang diễn viên, có phong cách diễn xuất đa dạng. Những chuyển động cơ thể tinh tế đó và kỹ thuật sử dụng xương để diễn giải cảm xúc đã cho phép anh Hunter và Gentle Shell. Đặc biệt là diễn xuất của anh trong Gentle Shell, phong cách diễn xuất độc đáo của anh đã khiến nhân vật này tràn đầy sức mạnh khó lường. Trong Operation Red Sea, diễn xuất của anh đầy hương vị hardcore, và từng chi tiết đều cho thấy sức hút độc đáo của anh với tư cách là một diễn viên. Ngày nay, các diễn viên như Triệu Lệ Dĩnh, Trương Nghệ Mưu, Chu Diệt Vi, Ân Phương đã trở thành lực lượng không thể thiếu trong thời đại này. Sự nỗ lực và đột phá của mỗi người đã cho chúng ta thấy tinh thần của ngành giải trí, không chịu tầm thường mà dám chiến đấu. Giống như bộ phim In the World, dù là đột phá về diễn xuất hay thay đổi hình tượng nhân vật, phim đều cho khán giả thấy tinh thần bất khuất và sự theo đuổi. Trước tiên chúng ta hãy xem xét diễn biến của bộ phim này. Mặc dù In the World đã nhận được một lượng sự chú ý nhất định khi lần đầu còn một khoảng cách rõ ràng so với mức độ phổ biến của huyền thoại biển Tây Tạng. Hơn nữa, nó thậm chí còn không thể vượt qua được The Wise đã ra mắt được hơn nửa tháng và thời gian quảng bá đã kết thúc. Kết quả này khiến mọi người tự hỏi liệu địa vị đỉnh cao của Triệu Lệ Dĩnh có còn ổn định không? Thành tích phòng vé của hai tác phẩm gần đây nhất của cô là Trái tim của Kiều Yến và Hoa nắng không mấy khả quan. Ngoài ra, cô còn lợi dụng mối quan hệ mới của mình để thổi phồng bộ phim trong thời gian quảng bá In the World và bị truyền thông trung ương chỉ trích vì sử dụng. Tình huống này rõ ràng không phải là một dấu hiệu tốt. Là một bộ phim truyền hình trực tuyến, In the World không có sự hỗ trợ từ nguồn thu bản quyền truyền hình vệ tinh. Áp lực thu hồi chi phí thông qua doanh thu quảng cáo là rất lớn. Mặc dù có một số quảng cáo được chèn vào lượng quảng cáo tương đối nhỏ và môi trường thị trường không mấy lạc quan. Ngoài ra, bộ phim chỉ có 8 tập và phát sóng trong vòng một tuần nên rất khó để thu hút thêm khán giả. Hiệu suất thấp vào ngày đầu tiên chắc chắn sẽ gây ra thách thức cho việc tăng trưởng doanh thu sau này. Hãy cùng xem xét đến truyền miệng. Trong số các đánh giá tích cực được hiển thị ngẫu nhiên trên đao bần, có 3 đánh giá tiêu cực thu hút được nhiều sự chú ý. Khán giả chỉ trích diễn xuất của các diễn viên. Diễn xuất quá khuôn mẫu và theo khuôn mẫu, quá nhiều suy nghĩ bên ngoài, không còn khả năng cảm nhận nhân vật nữa. Cốt truyện quá bí ẩn, kỹ năng diễn xuất và lời thoại của nữ chính kém, khiến người xem cảm thấy bất an. Trong luồng ý kiến trái chiều, một số đánh giá tích cực khen cốt truyện đốt não. Trong khi một số đánh giá tiêu cực khác trực tiếp chỉ ra những vấn đề như cốt truyện khó hiểu, rắc rối và diễn xuất kém với diễn xuất của 3 tập đầu. Có vẻ như cả những đánh giá tích cực lẫn tiêu cực đều có phần đúng. Có cả điểm sáng và khuyết điểm rõ ràng. Xét về giá trị, In the World là ngôi sao sáng trong loạt phim vũ trụ từ thiên của đạo diễn Từ Băng, thể hiện phong cách biểu đạt hình ảnh độc đáo của ông. Toàn bộ vở kịch cố gắng dẫn dắt khán giả vào một thế giới khác đầy bí ẩn bằng cách đan xen giữa thực tế và ảo. Về mặt trình bày hình ảnh, thiết kế nghệ thuật và nhiếp ảnh rất tinh tế. Ánh sáng cũng tinh tế, cố gắng xóa nhòa ranh giới giữa thực tế và ảo, mang đến trải nghiệm nghe nhìn độc đáo. Đặc biệt là trong 3 tập đầu. Sự chuyển đổi giữa ảo và thực trong các cảnh quay và bối cảnh khó hiểu của các nhân vật đều mang lại cho mọi người cảm giác bí ẩn mạnh mẽ, như thể họ đang lạc vào một cốt truyện giống như mê cung. Điều đáng nói là In the World không chỉ
Đây không phải là một bộ phim tình cảm lãng mạn, viễn tưởng hay hồi hộp đơn thuần, mà là một nỗ lực sáng tạo trong việc kết hợp các thể loại, mang đến cho khán giả trải nghiệm xem hoàn toàn khác biệt so với huyền thoại biển Tây Tạng. So sánh thì cuộc đấu tranh quyền lực và con đường trả thù của huyền thoại biển cả có vẻ truyền thống và an toàn hơn. Sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ giới hạn ở diễn xuất. Cô còn tham gia đầu tư và sản xuất với vai trò là một trong những nhà sản xuất. Tên của cô được nêu ở đầu phim, và trong phần giới thiệu cuối phim, công ty của cô. Công ty trách nhiệm hữu hạn văn hóa điện ảnh và truyền hình Trùng Khánh New Hang 2, cũng được nêu là đơn vị đồng sản xuất đầu tiên. Nhưng Interworks không phải là không có khuyết điểm. Mặc dù có ý tưởng độc đáo, cốt truyện mới lạ, sự xen kẽ giữa thực tế và hư cấu của ba nhân vật chính để tạo ra một tình huống mà hiệu ứng hình ảnh sáng tạo. Kịch bản và bản trình bày cuối cùng vẫn không đạt được kết quả như mong đợi. Cốt truyện của 3 tập đầu tiên cho thấy nhiều bối cảnh nhưng lại thiếu cách trình bày nội dung hiệu quả. Bối cảnh có vẻ mới lạ, nhưng thực tế lại trống rỗng và thiếu chiều sâu. Nhiều cốt truyện và bối cảnh được trình bày theo cách khiến người xem có cảm giác hời hợt. Ví dụ, cốt truyện trắc nghiệm trong đó Từ Thiên bước vào không gian ảo thiếu sự căng thẳng và mới lạ so với cốt truyện tương tự trong phiên bản truyền hình của He Tam Thể. Các cảnh phiêu lưu trong không gian ảo cũng không mang lại được sự phấn khích như mong đợi. Nhiều cốt truyện không đào sâu vào thế giới nội tâm của các nhân vật cũng như không thể hiện đầy đủ logic đằng sau chúng. Đặc biệt là trong cảnh leo núi. Bối cảnh danh tính giết chết kịch bản thiếu đi sự hồi hộp và căng thẳng cần thiết, các cảnh tối tăm và lời thoại dài dòng dần dần làm mất đi sự kiên nhẫn của khán giả. Nữa là thiết kế của một số cảnh có vẻ rất không thực tế và thậm chí còn mang tính thử nghiệm. Ví dụ, cảnh Giả Tiểu Đa tìm xe giữa trời mưa. Nụ cười khó hiểu trên khuôn mặt nữ chính và bầu không khí không thực xung quanh cô đã hoàn toàn phá vỡ cảm giác đắm chìm của bộ phim. Đặc biệt là những NPC cầm bóng bay, trông giống như người thật. Mang đến cho mọi người cảm giác mạnh mẽ về một vở kịch thử nghiệm, khiến cho phong cách của toàn bộ vở kịch trở nên rời rạc và khán giả khó có thể đồng cảm với nó. Những vấn đề này khiến cho Interworks có vẻ quá trừu tượng và khó có thể khơi dậy được sự đồng cảm về mặt cảm xúc nơi khán giả. Mặc dù đạo diễn và diễn viên cố gắng đổi mới thông qua các phương pháp khái niệm cao, nhưng nếu cốt truyện và chi tiết không được cải thiện, những khái niệm cao như vậy sẽ trở nên trống rỗng và yếu kém. Ngược lại, những tác phẩm thành công có ý tưởng cao thông qua cốt truyện và nhịp điệu xúc tích. Trong khi Interworks có vẻ hơi khoa trương và thiếu ý nghĩa hàm ẩn cũng như tính giải trí thực sự. Những đánh giá tiêu cực mà Interworks phải đối mặt không phải là không có lý. Diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh và các diễn viên khác cũng gặp phải một số chỉ trích nhất định. Trong cuộc cạnh tranh với huyền thoại biển cả, Interworks đã không đạt được kết quả lý tưởng về mặt phổ biến cũng như truyền miệng. Việc sáng tạo phim và truyền hình có thể táo bạo và sáng tạo. Nhưng điều kiện tiên quyết là nội dung phải đủ hấp dẫn để khán giả có thể hiểu và tận hưởng những cảm xúc và ý tưởng chứa đựng trong đó. Tôi hy vọng mọi diễn viên đều có thể dũng cảm đối mặt với thử thách như Triệu Lệ Dĩnh và tiếp tục tiến bộ trên con đường diễn xuất. Tôi hy vọng rằng mỗi người chúng ta đều có thể tìm thấy quyết tâm và lòng can đảm trong cuộc sống của mình, dũng cảm theo đuổi ước mơ và nắm lấy